Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn món bánh quy Bikosti với 4 biến tấu. Bánh Bikosti cơ bản với hạt và trái cây khô, Bikosti vị sô-cô-la, Bikosti vị dừa trà xanh, và cuối cùng là Bikosti yến mạch với hạt và trái cây khô. Món bánh Bikosti này thì có nguồn gốc từ nước Ý. Tên gọi của nó xuất phát từ việc bánh được nướng 2 lần, nhờ vậy kết cấu của bánh rất là giòn xốp. Món bánh này bảo quản khá là dễ, nó giòn, bùi, xốp, không bị cứng, không quá ngọt và béo. Mọi người có thể làm để ăn vặt thì đảm bảo ngon luôn. Nó cũng là món quà phù hợp để mình dành tặng bạn bè, người thân trong các dịp lễ Tết nhé. Giờ mình cùng bắt tay vào làm. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị các loại hạt, trái cây khô và mứt cho vào bánh. Phần này mình chuẩn bị chung cho 4 vị và định lượng cho mỗi vị mình sẽ chia sẻ trong các bước sau nhé. Các hạt lớn như hạt hạnh nhân hay hạt óc chó thì mình sẽ thái cho nó nhỏ bớt. Mình sẽ nướng sơ qua các loại hạt, như vậy thì hạt trong bánh của mình sẽ giòn hơn. Mình cũng sẽ cắt nhỏ các loại mứt và trái cây khô nếu cần. Đây là mứt vỏ cam, phần mứt vỏ cam cho vào bánh rất là hợp, rất ngon. Các bạn có thể tham khảo cách làm mứt vỏ cam trên kênh của mình trong video bánh panettone nhé. Sau khi đã chuẩn bị xong thì mình sẽ bắt đầu làm bánh. Đầu tiên là bánh Bikosti cơ bản với hạt và trái cây khô. Nguyên liệu mình cần như sau. Ở đây phần bơ nhạt góp phần tạo độ ngon cho món bánh của mình, giúp cho nó có độ xốp mà không bị cứng. Mọi người nếu không có thì có thể thay bằng dầu ăn hoặc dầu dừa, nhưng mà mình đã thử thì thấy phần lớn bánh dùng bơ thì sẽ có hương vị ngon nhất nhé. Phần bột hạnh nhân nếu không có thì các bạn có thể thay bằng 15-20g bột mì đa dụng, nhưng mà nếu có bột hạnh nhân thì bánh chắc chắn sẽ ngon hơn. Đầu tiên mình sẽ đun cách thủy bơ trên bếp cho nó chảy ra. Với bánh này thì mình sẽ dùng 30g hạt hạnh nhân trộn với hạt dẻ cười. Trái cây khô mình cũng dùng tổng cộng 30g gồm có nho khô, mứt vỏ cam và mứt đu đủ. Như vậy thì bánh sẽ có nhiều màu sắc lúc cắt ra. Mình trộn các loại hạt và mứt vào với nhau. Mình xúc một thìa bột mì trong 90g bột mì vào để áo hạt và mứt. Việc áo bột này mình thấy nó giúp cho hạt và mứt bám dính vào bột và khó bị rời ra hơn ấy. Sau đó mình dây phần bột còn lại vào bát cùng với bột nở. Sau đó trộn vào bột hạnh nhân luôn. Nếu thích thì mình có thể trộn vào hỗn hợp bột một thìa canh vỏ cam. Nó sẽ giúp cho bánh của mình thơm mùi cam hơn. Đặc biệt là những miếng bánh lẫn mứt vỏ cam cũng sẽ cảm thấy ngon hơn nhiều ấy các bạn ạ. Mình để qua một bên. Phần bơ cũng đã chảy ra. Mình hòa cùng với 1/2 thìa cà phê tinh chất vani. Ta giữ ấm hỗn hợp này. Mình sẽ tách riêng lòng trắng và lòng đỏ một quả trứng. Mình cho vào lòng trắng một xíu muối. Sau đó ta đánh cho nó bông lên. Khi mà lòng trắng tương đối bông xốp thì mình sẽ cho toàn bộ đường vào. Ta đánh cho lòng trắng đặc dẻo lại. Việc đánh trứng này giúp cho bánh của mình xốp hơn. Nếu mọi người đã từng xem cách làm bánh Bikosti truyền thống của Ý thì người ta đơn giản sẽ chỉ nhồi bột với trứng, có thể thêm chất béo để thành một khối dẻo mịn, để nặn thành khối thuôn dài, đem đi nướng. Cách làm này thì sẽ hơi khác một chút. Ta đánh bông trứng giúp cho bánh xốp hơn, lượng bột cho vào bánh cũng không quá nhiều, nhờ vậy bánh xốp thơm mà không bị khô hay không bị bột nhé. Sau khi lòng trắng trứng đã đặc và dẻo như thế này thì mình cho lòng đỏ trứng vào đánh đều. Sau đó mình sẽ cho khoảng 1/3 lượng bột cùng 1/3 lượng bơ vào trộn đều. Cứ như vậy ta trộn hết số bơ vào bột.
Cuối cùng mình trộn vào phần hạt và hoa quả khô. Vậy là xong. Để nướng bánh thì mình lót giấy nến vào khuôn. Mình gập miếng giấy lại như thế này để đánh dấu độ rộng của miếng bột mình sẽ nặn. Bánh của mình sẽ được đều hơn. Phần bột này dẻo và rất dễ nặn và cũng không bị dính đâu nhé. Mọi người cứ thoải mái nặn cho nó thành khối, độ dày khoảng 1 đến 1,2 cm. Khi nướng thì bánh sẽ còn nở lớn cao thêm nữa. Mình sẽ nướng bánh trong lò đã làm nóng 175 độ C trong vòng khoảng 20 đến 25 phút. Bánh sau khi nướng lần 1 sẽ thành một khối đã tương đối cứng và mình có thể nhấc nó qua lại. Mình thái bánh thành từng lát dày khoảng 1 cm. Để cắt bánh thì mọi người nên dùng dao sắc một chút. Bánh cần đủ cứng, không bị quá ướt thì các lát cắt của mình sẽ đều và không bị vỡ hay rơi hạt. Ta cắt khi bánh còn ấm thì sẽ dễ hơn. Mỗi công thức này mình sẽ làm được khoảng 13 đến 14 cái bánh nhé. Sau đó thì mình sẽ xếp các lát bánh lại vào khay. Ta nướng tiếp trong lò đã làm nóng ở 160 độ C trong vòng khoảng 10 đến 15 phút. Mình sẽ lật bánh sau khi nướng được một nửa thời gian để cho bánh giòn đều. Mọi người chú ý là khi bánh ra lò và để nguội thì nó sẽ còn cứng và giòn thêm nữa. Thế nên mình sẽ không cần nướng đến khi bánh thật cứng trong lò. Khi đó thì bánh của mình sẽ bị hơi khô nhé. Thành phẩm bánh ra mình có thể nhìn thấy đủ các loại hạt và mứt trong bánh. Bánh rất chi là xốp, giòn, ăn thơm, bùi mà không bị ngán. Món thứ hai là biscotti vị sô-cô-la. Cách làm sẽ hoàn toàn tương tự thôi, chỉ khác là giờ mình sẽ thay một phần bột hạnh nhân bằng bột cacao. Thay vì dùng hoa quả khô thì mình sẽ cho vào bánh sô-cô-la chip và thêm hạnh nhân và hạt óc chó. Cách làm hoàn toàn tương tự, mình dây bột mì, bột cacao, bột nở vào bát. Sau đó ta sẽ bớt lại một phần bột để trộn vào hỗn hợp hạt. Tương tự mình cũng sẽ đánh bông trứng. Sau đó cho lần lượt bột và bơ vào trộn đều.
Cuối cùng là hỗn hợp hạt. Mình đem nướng được rồi. Thành phẩm ra lò bánh cũng rất chi là giòn xốp, bùi, thơm và đậm đà vị sô-cô-la. Món tiếp theo là biscotti dừa trà xanh. Đây cũng là một biến tấu từ công thức ban đầu. Thay vì dùng bột hạnh nhân thì mình thay bằng dừa vụn khô và bột trà xanh. Phần bơ trong công thức mình cũng sẽ thay bằng dầu dừa để bánh được thơm mùi dừa hơn. Cách làm cũng tương tự nhé. Mình xay vào bát bột mì, bột trà xanh, bột nở. Sau đó cho vào dừa vụn luôn. Trứng mình cũng đã đánh bông với đường như hai món bánh trước. Mình cho lần lượt hỗn hợp bột và dầu dừa và trộn đều. Để lại một ít bột mình sẽ trộn các loại hạt. Với bánh trà xanh thì mình dùng hạt hạnh nhân, óc chó và nho khô. Vậy là mình đem đi nướng được rồi. Thành phẩm bánh ra lò sẽ thơm mùi dừa và trà xanh, giòn xốp. Vị dừa không hề lấn át vị trà xanh đâu nhé, nó khá là hòa quyện với nhau. Cuối cùng là bánh biscotti yến mạch. Dù là bánh biscotti là loại bánh quy đã ít béo hơn bánh quy thường, đây là một phiên bản cho những bạn nào muốn cho bánh của mình tốt cho sức khỏe hơn nữa bằng cách thay bột mì bằng bột yến mạch. Phần bột mì mọi người cũng có thể dùng bột mì nguyên cám luôn nếu thích. Vì lúc làm mình chưa mua được bột nguyên cám nên mình sẽ dùng bột mì thường thôi. Cách làm sẽ hoàn toàn tương tự với 3 món bánh mà mình vừa chia sẻ. Mình trộn nhiều loại hạt và hoa quả khô như món bánh đầu tiên, gồm có hạt dẻ cười, hạnh nhân, nho khô, mứt vỏ cam và mứt đu đủ. Mình sẽ bớt một phần bột để áo phần hạt và hoa quả khô. Sau đó ta sẽ rây vào bát phần bột mì còn lại vào bột nở. Trộn vào yến mạch. Phần trứng mình đã đánh bông với đường, mình sẽ cho lần lượt hỗn hợp bột và bơ vào trộn đều.
cuối cùng là hỗn hợp hạt và hoa quả. Vậy là mình đã đem đi nướng được rồi. Bánh làm vì yến mạch mọi người thấy là nó sẽ hơi sần sùi một chút. Dù dùng yến mạch thì bánh vẫn không hề bị dai cứng mà rất là giòn xốp luôn. Cuối video mình muốn chia sẻ cho những bạn nào không có máy đánh trứng. Khi đó thì hoặc các bạn có thể đánh lòng trắng bằng tay như video mình đã chia sẻ trên kênh, hoặc mình đơn giản là không cần đánh bông trứng mà trộn trực tiếp vào bột luôn. So sánh hai thành phẩm, bên tay trái là bánh mình trộn trực tiếp, bên tay phải là bánh mình đánh bông trứng. Mọi người thấy là bánh không đánh bông trứng thì nó sẽ đặc hơn một chút, tuy nhiên nó vẫn giữ được độ giòn và xốp. Vậy nên nếu bạn nào không có máy đánh trứng thì vẫn có thể làm thoải mái nhé. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ với các bạn 4 biến tấu của món bánh Bicosti, vừa ngon vừa là món ăn vặt ít béo, lại có thể dùng làm quà tặng về trong các dịp lễ Tết. Nếu các bạn thích video này thì hãy like và đăng ký kênh của mình, ấn vào nút chuông nho nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.